Kịch cắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Ta tên là Trạm Lý, là một luật sư tập sự vừa qua kỳ thi tư pháp, vừa nãy thôi. Ta đã bị phang vỡ đầu. Tên ác bá địa phương Hứa Bưu dẫn người đến cưỡng chế phá rỡ, ép một bà cụ 70 tuổi phải treo cổ tự vẫn. Mụ già đáng chết kia, rốt cuộc bao giờ mới chịu chuyển đi hả? Bọn ngươi mà không cút đi, ta chết cho chúng ngươi xem. Các người làm cái gì vậy? Còn ta, sao có thể khoanh tay đứng nhìn? Thế là ta thấy chuyện bất bình chẳng tha, không sợ cường quyền, dùng lý lẽ để đấu tranh. Cái miếng dán tủ lạnh phố của huyện Phú Lương của ta cuối cùng, Hứa Bưu nhịn hết nổi, cầm hung khí lên, phang một gậy ngay đầu, đừng có đánh vào mặt. Như mọi người thấy đó, ta thành ra cái nông nỗi này. Vãi thật. Vãi chưởng. Ta ngỏm rồi. Ta xuyên không rồi. Vết thương cũng lành hẳn rồi. Cái miếng dán tủ lạnh phố của huyện Phú Lương của ta đâu mất tiêu rồi. Lại trốn ở đây lười biếng à? Mau quay về làm việc đi, làm việc đây. Mắt vừa nhắm vừa mở. Thế mà lại xuyên không đến huyện Phú Lương thời Nguyên Hòa nhà Đường. Tin tốt là ta giữ được cái mạng nhỏ này, lại còn được bao ăn bao ở. Tin xấu là đông gia của ta mở một cái hắc điếm. Đông gia à, tiền công tháng này, tháng sau ta sẽ phát cho ngươi. Ông chủ. Thời cổ đại toàn tính bằng mấy văn thôi à? Không phải chứ, tháng này không phải là 200 văn sao? Sao chỉ còn có 5 văn tiền thế này? Tiền cơm 120, tiền trọ 80, làm hỏng bộ trà trừ 30. Sao còn phải xòe tay ra đến thế? Để ta tính lại cho ngươi một lượt nhé. Tháng này, ta dậy sớm hơn gà, ngủ muộn hơn chó, ăn thì toàn rau xanh đậu phụ, làm việc còn cực hơn cả trâu ngựa. Ngươi thế mà, lại còn khấu trừ tiền công trái pháp luật. Trái pháp luật, ở cái nhạc lai khách điếm này, ta chính là pháp luật ngươi. Kẻ mạnh không bao giờ than thân trách phận. Ta không tin là ta không tìm được bằng chứng. Khóa rồi. Vương Phú Quý, ngươi chọc trời chọc đất, nhưng không nên chọc vào ta đâu. Ngươi đang làm cái gì đấy? Thì đúng như những gì ngươi thấy đấy, trộm sổ sách. Ta phải đi mách đông ra, khoan đã. Chẳng lẽ, ngươi không muốn chữa bệnh cho con gái mình nữa sao? Đông ra, tiền công tháng trước ngài thanh toán cho ta được không? Cầu xin ngài rủ lòng thương, con gái ta đang chờ số tiền này để cứu mạng, chết là vừa đẹp. Đỡ phải chịu khổ cùng cái ngữ khố rách áo ôm như ngươi. Đi theo ta lên huyện nha. Chúng ta đi đòi lại tiền công về cứu con gái ngươi. Nhưng chúng ta chỉ là phận dân đen thấp cổ bé họng. Chỉ dựa vào ngươi sao? Ta thì không được.
nhưng pháp luật chắc chắn làm được. Cố lên. Vào cho ta. Ván này ta thắng chắc rồi. Kỳ nghệ của đại nhân thật cao siêu. Ti chức cam bái hạ phong. Thăng đường, tất cả mau vào vị trí cho ta. Kẻ dưới công đường là ai? Muốn kiện cáo việc gì? Cầu xin đại nhân chủ trì công đạo cho chúng ta, thảo dân chạm lý. Kiện Vương Phú Quý của Nhạc Lai khách điếm. Bức hiếp dân lành. Chiếm đoạt tiền công. Vương Phú Quý, ngươi có gì muốn nói không? Bẩm đại nhân, tiểu nhân cũng có đơn kiện muốn trình lên. Trạm lý, ngươi có vật chứng không? Nếu không sẽ khó tránh khỏi tội vu khống. Chiếu theo đường luật sớ nghĩa, tiền công đã thỏa thuận thì một xu cũng không được thiếu. Do Vương Phú Quý cắt xén tiền công, khiến con gái hắn bệnh suốt 1 tháng trời, lại không có tiền chạy chữa. Xin hỏi các vị hương thân phụ lão ở đây, nếu hôm nay còn dung túng cho loại gian thương này, thì ngày mai còn ai dám dốc sức vì phù lương nữa chứ? Tên chủ này tâm địa đen tối quá, gọi là Vương Phú Quý cái nữa gì, gọi là Vương Bát Đản thì có. Cuốn sổ sách này ghi chép lại trong 3 năm qua số tiền công mà Vương Phú Quý chưa thanh toán. Nay nhân chứng vật chứng rành rành, ngài vẫn muốn bao che cho gã này sao? Vương Phú Quý, chứng cứ đã rõ ràng, lệnh cho ngươi ngay hôm nay phải bồi thường tiền công cho người làm. Khoan đã, Trạm công tử xin dừng bước. Đại nhân có việc gì sao? Kể từ hôm nay, Trạm công tử chính là Mạc Liêu của huyện nha. Ta, mỗi tháng ta trả cho ngươi 2 lượng bạc tiền lương. Không đủ, phải 3 lượng. Khó khăn lắm mới vớ được một kẻ biết làm việc, nói gì thì nói cũng không thể để hắn chạy thoát được. Khoan đã, ta cứ thế mà nhậm chức luôn sao? Thế này có hơi qua loa quá không? Ít nhất cũng phải có cái hệ thống oa, rồi ký hợp đồng lao động chứ. Hả? Đó là cái thứ gì vậy? Không có gì. Quả nhiên tài năng của mình giống như đom đóm trong đêm tối vậy, hoàn toàn không thể che giấu được. Từ nay không cần phải làm kiếp trâu ngựa nữa rồi. Công vụ trong nha môn chất đống như núi, làm mãi không hết. Lần này ta có thể yên tâm đi chơi rồi. Này, Trạm công tử, ngươi phá án như thần, sau này phù lương trông cậy cả vào ngươi đấy. Đại nhân quá khen rồi, thực ra ta cũng chẳng có gì. Người đâu, đưa Trạm công tử đến giá các hố. Rõ. Này này. Trạm tiên sinh, đơn kiện của phủ nhà và sổ sách thuế má đều ở đây cả. Đem hết những việc cần xử lý lại đây cho ta. Đống còn lại này là toàn bộ đấy. Cái gì gọi là đống còn lại? Mấy cái ti chức đang cầm đây là những vụ huyện lệnh nhiệm kỳ trước đã xử xong rồi. Ngươi... Ý ngươi là trong cả đống tủ này đều là án tồn đọng sao? Cái tên béo đáng chết này, tổ sư nhà ngươi. Thế này thì ghê gớm thật chuyện này. Trạm công tử quả nhiên là thần nhân. Nào, để ta rót đầy cho ngươi. Trạm sư gia, hiện giờ rất được Phạm đại nhân coi trọng, sau này mong ngài vì tại hạ mà nói giúp vài lời hay ý đẹp nhé. Yên tâm, Trạm lý ta sẽ nói đỡ cho. Chủ quán, cho một bình rượu ngon. Thuốc mê. Vũ khí bị kiểm soát.
Tiểu nương tử nhà ai đây? Lại đây bồi tiếp ra uống vài ly nào. Ngươi làm cái gì vậy? Buông ra. Ngươi làm cái gì thế? Vị công tử tuấn tú này, uống với ta vài ly nhé. Đa tạ công tử. Cô đúng là nên cảm ơn ta. Giữa thanh thiên bạch nhật, trốn đông người, cô cầm dao giết người. Nếu không ngăn cô lại, thì hiện giờ cô đã ngồi trong đại lao huyện nha rồi. Vậy công tử muốn uống thế nào? Ta đúng là nên kính công tử một ly. Là cụng ly hay dao bồi? Hay là... Cô nương đang bị thương, không nên uống rượu. Nếu cô gặp chuyện gì khó khăn, có thể đến huyện nha tìm ta. Đàn ông các người thích làm đống cứu thế lắm sao? Trước thì ra vẻ anh hùng, lừa gạt phụ nữ, chiếm đoạt được rồi thì nhẫn tâm vứt bỏ. Thế đạo hiểm ác. Phận nữ nhi luôn chịu nhiều thiệt thòi, vất vả. Ta chỉ mong cô nương đừng vì một phút hồ đồ. Ngươi nói nhiều như vậy thì giúp được gì cho ta chứ? Có lẽ pháp luật có thể giúp được cô. Tiểu nương tử này muốn kiện cáo gì đây? Đại nhân ngủ mãi vẫn chưa tỉnh kìa. Đại nhân. Thăng đường. Dân nữ muốn hòa ly. Là cô ta. Con ả này. Con ả này, xem ra ta đánh ngươi chưa đủ hả? Cấm đe dọa nguyên cáo. Bị cáo Trương Báo, dám náo loạn công đường. Vợ kiện chồng là hạng phạm thượng, theo luật pháp triều ta, phải phạt lưu thị 40 roi trước. Cô có chắc chắn muốn khởi kiện không? Chắc chắn. Cô thật sự muốn kiện sao? Chắc chắn. Được. Dừng tay. Pháp luật là để bảo vệ người vô tội và nạn nhân, làm gì có cái lý nào lại đi tra tấn lưu thị chứ? Được rồi, được rồi. Trạm tiên sinh. Trước giờ chúng ta đều phá án như vậy mà, thế thì ta đi về. Công văn giấy tờ sau này ông tự mình xử lý đi. Lưu thị, hãy nói rõ lý do cô muốn hòa ly. Bẩm đại nhân, đây là đơn kiện cùng với giấy chứng thương do y quán cấp. Những năm gần đây, Trương Báo đam mê cờ bạc thành tính. Hắn thua tiền trở về là lại thượng cẳng chân, hạ cẳng tay với dân nữ. Dân nữ thực sự không chịu nổi sự tủi nhục này nữa. Một cô nương như hoa như ngọc mà bị đánh ra nông nỗi này, đúng vậy, quả thực là cầm thú cũng không bằng. Trương Báo, ngươi còn gì để nói không? Ta đánh vợ mình là chuyện thiên kinh địa nghĩa, cùng lắm cũng chỉ là chuyện trong nhà thôi. Nhiều lần hành hung gây thương tích cho vợ cả, theo luật đại đường, phạt giam 1 năm. Giam thì giam. Ông đây tuyệt đối sẽ không viết giấy bỏ vợ đâu. Ta muốn ả sống là người của ta, chết làm ma nhà ta. Ngươi tưởng như thế là ta hết cách trị ngươi sao? Chiếu theo luật pháp đại đường, tội bắt cóc buôn bán người, xử phạt treo cổ. Trương Báo, ngươi có nhận tội không? Bắt cóc buôn người Á. Ngươi nói Lưu thị là vợ ngươi. Vậy cô ấy năm nay bao nhiêu tuổi, song thân ở đâu? Bạn bè cô ấy ở chỗ nào, có trả lời được không? Ta quên rồi.
Vậy hôn thư chắc ngươi phải có chứ? Ta đốt rồi. Hôm qua ta vừa mới xem xong toàn bộ hồ sơ lưu trữ của huyện Phú Lương. Trong đó, tình cờ lại không hề có dấu tích của Trương Báo ngươi. Đồ cặn bã vô liêm sỉ này dám bắt cóc con gái nhà lành. Nay chứng cứ đã rành rành, ngươi còn không mau nhận tội. Con ả này, chắc chắn ngươi đã tàng tiệu với tên quan này để hãm hại ông. Xem ta có làm thịt ngươi không? Lưu, cô nương, cô không sao chứ? Đa tạ hiệp sĩ đã ra tay tương trợ. Người đâu? Giải hắn đi, ông đây sẽ còn quay lại. Mối thù này, ông nhất định sẽ báo. Hôm đó ở trong quán rượu, cán dao và thuốc mê trên người cô, rốt cuộc là dùng để làm gì? Nếu ta đoán không lầm, cô định tự tay kết liễu Trường Báo, có phải không? Không sai. Chỉ là đại nhân đã làm thay đổi suy nghĩ của dân nữ, nhưng cô và hắn vốn không có hôn thư. Tại sao lại cam tâm chịu đựng sự hành hạ của hắn? Dân nữ vốn là con gái của một ngũ tác 3 năm trước, vì cha cương trực công minh, nên gia đình gặp phải tai kiếp, dân nữ bị thương, lưu lạc đầu đường xó chợ. Ký ức về quá khứ vô cùng mơ hồ. Là Trương Báo đã cưu mang dân nữ. Hắn nói dân nữ là vợ kết tóc của hắn. Dân nữ vốn chỉ muốn sống những ngày tháng bình yên. Nhưng ai mà ngờ. Cái đồ sao chổi này, nếu không phải tại cô, thì ông đây đâu có thua nhiều tiền thế này. Sau đó, ta nhớ lại một vài chuyện trước kia. Trong lòng muốn hòa ly, nhưng hắn không những không chịu, mà còn đánh đập ta tàn nhẫn hơn. Chắc hẳn hiện giờ trong mắt đại nhân, ta là kẻ mưu sát chồng, một người đàn bà tâm địa rắn rết. Thế đạo hiểm ác, số phận trêu ngươi. Ta chỉ thấy may mắn là cô nương đã biết quay đầu là bờ. Còn những chuyện khác, ta chưa từng nghĩ tới. Phần thưởng phá án đã được phát, Nguyên Phương đâu rồi? Hả? Nguyên Phương? Địch nhân kiệt chết từ đời nào rồi? Đào đâu ra Lý Nguyên Phương bây giờ? Nguyên Phương là người trong mộng của đại gia à? Lưu, cô nương, sao cô lại quay lại đây? Thực không dám giấu. Sau khi thoát khỏi Trương Báo, Như Yên cũng chẳng còn nơi nào để đi. Nhưng mà Như Yên có biết chút y thuật. Nếu công tử không chê, Như Yên nguyện ý dốc sức hỗ trợ công tử. Đương nhiên là ta hoan nghênh rồi, chỉ sợ làm cô nương chịu thiệt thòi thôi. Không thiệt thòi đâu ạ. Đối với Như Yên, Trạm tiên sinh chẳng khác nào cha mẹ tái sinh. Chi bằng, đêm nay công tử hãy thu nhận Như Yên. Trăng thanh gió mát, lại có giai nhân hiến dâng. Ta cũng cầu còn không được. Vậy công tử còn đợi gì nữa? Lưu, cô nương, ta đã nhận vụ án của cô thì nhất định sẽ bảo vệ cô chu toàn. Cô không cần phải hy sinh như vậy. Phòng này nhường cho cô ở. Lưu, cô nương, chúc ngủ ngon.
Đại nhân khi phá án sắc sảo là thế. Sao lại không nhìn ra tâm tư của nữ nhi chứ? Bình tĩnh, bình tĩnh. Chữ sắc trên đầu một con dao, yêu nước, kính nghiệp, thành tín, pháp trị. Phù Lương có Trạm tiên sinh, đúng là phúc của bá tánh. Ngươi chẳng phải là người hồi sáng. Tại hạ là Lý Hoán, hôm nay thấy tiểu Trạm tiên sinh phá án, trong lòng vô cùng khâm phục. Lý huynh, bình thường ngươi cũng thích đi trên mái nhà à? Nguyên Phương à? Lý mỗ hôm nay đến đây là muốn kết giao với tiên sinh. Ta với đại hiệp đúng là mới gặp đã thân nha, hai cú cước đại hiệp xử lý bọn ác ôn ấy. Đúng là đỉnh của chóp. Tiên sinh cứ gọi tại hạ là Lý Hoán đi. Lý huynh, chọn ngày không bằng gặp ngày, chúng ta tìm chỗ nào đó không say không về nhé. Xin nghe theo tiên sinh. Đi thôi. Lý huynh, ta với huynh rất hợp nhau. Chi bằng hôm nay chúng ta kết nghĩa huynh đệ. Được, Hoàng Thiên ở trên, hậu thổ làm chứng. Hôm nay Lý mỗ ta, ở quê ta khi kết bái, thì phải làm thế này. Ngoéo tay thắt chặt, 100 năm không đổi. Đây là cổ thuật miêu cương sao. Phát thưởng phá án. Nguyên Phương ở đâu? Kỹ năng này cần liên kết với một đối tượng chuyên biệt. Sau khi liên kết, có thể triệu hồi bất cứ lúc nào. Thủ pháp phá án của Trạm huynh còn sắc bén hơn cả kiếm của sư phụ ta. Để ta xem nào. Kiếm gì mà còn sắc bén hơn cả bộ luật hình sự nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa được chứ? Sư phụ nói, kiếm phong hướng ác, tức là pháp. Giống như huynh vậy. Hóa ra ta đã là đại hiệp rồi sao? Tuyệt thật. Đại nhân, nguy to rồi, Lò Gốm Lục gia xảy ra án mạng rồi. Đừng cuống, thấy gì cứ nói hết ra. Đêm qua tiểu nhân đi tuần ở Lò Gốm. Cứu mạng với. Sao thế? Có ai không? Ý ngươi là, ngươi nghe thấy Trần sư phụ bị hại. Nhưng sau khi ngươi gọi cửa, thì hung thủ đã biến mất tăm. Lò gốm đó có lối ra nào khác không? Chỉ có một cổng chính thôi ạ. Hiện trường có dấu vết ẩu đả không? Không có ạ. Trần sư phụ bị một đòn đoạt mạng. Cổng chính khóa trái. Thi thể không cánh mà bay. Đây là mật thất sao? Tiên sinh, thứ biến mất không chỉ có hung thủ, mà còn cả cống phẩm. Bình mai họa tiết dây leo hoa sen, trời đánh thánh vật. Ngươi nói lại lần nữa xem, ngươi bảo cống phẩm dâng lên hoàng thượng bị mất rồi hả? Còn không mau đi tìm, lật tung cả cái lò gốm lên tìm cho ta. Ây da, Phạm đại nhân, ngài muốn dỡ cái lò gốm của Lục mỗ ra đấy à? Phạm đại nhân, ngài muốn dỡ cái lò gốm của Lục mỗ ra đấy à? Lục lão gia khéo đùa, vị này chính là Lục Hữu Càn. Lục lão gia phải không? Trà và gốm sứ ở Phù Lương này đều là mối làm ăn của Lục lão gia cả, quả không hổ danh là đệ nhất phú hộ vùng Phù Lương. Đây là Mạc Liêu ta mới tuyển về huyện nha, tiểu Trạm tiên sinh. Ồ, ngưỡng mộ đã lâu. Việc mất cống phẩm và vụ án Trần sư phụ bị sát hại có liên quan với nhau. Tại hạ đang định đến lò gốm của Lục lão gia để điều tra đôi chút, cần gì phải lục soát lò gốm chứ? Hôm nay ta đến nha môn,
chính là để cung cấp manh mối. Lão hồ ly này muốn vu oan cho Lý huynh đây. Vị tiểu huynh đệ này là... Đây là huynh trưởng kết nghĩa của tại hạ. Lý Hoán, lưng hùm vai gấu, khí vũ hiên ngang. Hẳn là võ công của vị tiểu huynh đệ này lợi hại lắm. Lý huynh, huynh tuyệt đối đừng có tiếp lời đấy. Tại hạ tập võ từ nhỏ, mấy chục năm chưa từng lơ là. Ồ, vậy khinh công chắc cũng thượng thừa nhỉ. Bay trên mái nhà, đi trên tường, dễ như trở bàn tay. Chà, ta nghĩ, người có thân thủ như vậy, ở huyện Phú Lương chúng ta chắc cũng chẳng có mấy ai đâu nhỉ. Ở Trường An thì tại hạ có thể không có số má gì, nhưng ở Phú Lương... Lý huynh, huynh có nghĩ đến khả năng lão ta không phải đang khen huynh đâu. Được, được lắm. Phạm đại nhân, hung thủ chính là tên Lý Hoán này. Nếu không có võ công tuyệt thế, sao có thể một đòn đoạt mạng, đến vô ảnh, đi vô tung chứ? Người đâu, bắt hắn lại cho ta. Khoan đã, nếu thực sự là giang hồ đại đạo, giết người cướp của, tại sao không giết luôn tên học đồ để diệt khẩu? Ây ra, Tiểu Trạm tiên sinh, ngươi chưa trải sự đời, đừng để hắn lừa gạt. Lão già này có chuẩn bị mà đến, rõ ràng là muốn tìm kẻ thế mạng đây mà. Lý Hoán, ta vậy mà lại bị ngươi lừa gạt. Tấm chân tình này của ta rốt cuộc là trao nhầm người rồi. Lý huynh, xin lỗi nhé, đợi ta lên đồ chút đã. Đại nhân minh giám, tiểu nhân và cái ác không đội trời chung. Cái gì mà phá án như thần, cũng chỉ là một kẻ rõ chiều nào che chiều ấy mà thôi. Công chúa, người nói xem hung thủ thực sự là Lý Hoán sao? Đã nói với cô bao nhiêu lần rồi, ra ngoài thì gọi ta là công tử. Ngươi định ra đường với bộ dạng này thật hả? Cô không hiểu đâu, thế này mới an toàn nhất. Ta đi rồi cô lập tức đến y quán đi. Trên người tên học đồ kia chắc chắn có manh mối. Vậy ngươi đi chuyến này nhất định phải cẩn thận. Yên tâm. Ta là đàn ông có hách mà. Xe sẽ thế này. Đã bị dọn dẹp rồi. Có biết hay không thế nào là bảo vệ hiện trường vụ án hả? Khoan đã. Không có dấu vết ẩu đả, chứng tỏ là bị đánh lén từ sau gáy. Hung thủ chắc chắn là người quen. Ở đây lại không có lối ra nào khác, cho nên hung thủ căn bản chưa hề rời đi. Tên học đồ bị ngất kia chính là hung thủ, còn hung khí đang ở ngay trong phòng này. Tên học đồ bị ngất kia chính là hung thủ, còn hung khí đang ở ngay trong phòng này. Xem ra tìm thấy hung khí rồi. Hoặc nói đúng hơn, đây chính là món cống phẩm kia. Động cơ giết người của hắn là gì nhỉ? Bị bóc lột lâu ngày, trong lòng sinh oán hận. Hoặc là vì bí kíp gia truyền của Trần sư phụ. Đây là... Lục lão gia đã dặn rồi, cho dù có phải lật tung cái lò gốm này lên cũng phải tìm cho ra tên trộm. Các hạ tại sao lại xuất hiện ở đây? Công tử vậy mà tìm ra manh mối thật rồi, có cần giúp hắn một tay không? Chuẩn bị động thủ, bởi vì Lục lão gia nhà các ngươi đã phạm trọng tội chu di cửu tộc, ăn nói hàm hồ. Động thủ, khoan đã. Vốn định dùng thân phận người thường để chung sống với các ngươi, thôi bỏ đi, không diễn nữa, giả thần giả quỷ, lên cho ta. Nguyên Phương, ngươi thấy sao?
Trạm huynh, chuyện này là... Sau này giải thích với huynh sau, giúp ta đánh nhau trước đã. Đánh xong rồi, huynh ngầu thật đấy. Tha mạng cho ta vẫn thích cái dáng vẻ ngông cuồng vừa rồi của ngươi hơn. Nói mau, kế hoạch của Lục Hữu Càn là gì? Đánh chết ta cũng không nói. Ta nói. Ta khai mà. Tiểu Trạm tiên sinh, chẳng phải hung thủ đã bị bắt rồi sao? Hôm nay lại gọi chúng ta đến đây là vì chuyện gì vậy? Nhờ phúc của Lục lão gia. Đại nhân, ta đã điều tra rõ, hung thủ là một kẻ khác. Hoang đường. Hôm đó có bao nhiêu người đều chứng kiến Lý Hoán nhận tội rồi. Ngươi coi luật pháp đại đường là trò đùa đấy à? Đúng. Lời Lục lão gia nói là vàng ngọc. Ai là hung thủ? Nhưng kẻ không biết lại tưởng hung thủ rốt cuộc là ai đấy, còn tưởng ông mới là huyện lệnh cơ đấy. Ngươi dẫn nhân chứng lên. Trần sư phụ bị một đòn đoạt mạng, nhưng vết thương đều nằm ở sau gáy. Nếu hung thủ thực sự là người võ nghệ cao cường thì cần gì phải đánh lén. Kẻ có thể đánh lén thành công ắt hẳn là người thân cận. Vậy hắn đến vô ảnh, đi vô tung, ngươi giải thích thế nào? Bởi vì hung thủ vốn dĩ chưa từng rời đi. Nghi phạm A Thanh, đêm xảy ra án mạng, ngươi đã ra tay sát hại Trần sư phụ từ phía sau. Nhưng vì người đánh canh, khiến ngươi không kịp tẩu thoát. Thế nên ngươi bèn giả vờ hôn mê, còn bịa đặt ra một hung thủ hư cấu. Ngươi nói xem có đúng không? Đúng, ta không biết. Vậy ta hỏi ngươi thêm một câu, nếu hung thủ là kẻ khác, tại sao lại trừ lại mỗi mình ngươi sống sót? Bởi vì ngươi có dám tháo lớp băng gạc kia ra để xem vết thương trên tay ngươi không? Vết thương đó là do khi ngươi dùng cống phẩm đập vào gáy Trần sư phụ, đã bị mảnh sứ vỡ cứa vào. Mang vật chứng lên đây. Đây chính là món cống phẩm đó. Và trên cống phẩm dính đầy máu của ngươi. Vết cắt trên tay ngươi, có muốn đưa ra so sánh thử không? Trạm tiên sinh, lợi hại thật. Trước đây là Lục mỗ đã quá sơ suất rồi. Sơ suất quá rồi, Lục Hữu Càn, Lục lão gia. Ông tưởng chuyện này thế là xong sao? Ông bị nghi ngờ thuê người giết người, biển thủ cống phẩm. Ông có nhận tội hay không hả ấy? Trạm tiên sinh, lời này không thể nói bừa đâu nhé. Không được nói bừa đâu. Dẫn nhân chứng lên. Vương quản gia, ngươi dám phản bội ta sao? Xin lỗi lão gia, nếu ta không nói ra, bọn họ sẽ giết ta mất. Lục lão gia, ông có nhận ra cái này không? Là cái mà A Tinh đã đánh vỡ, vốn dĩ nó là cống phẩm thật sự, đã sớm bị ông đánh cháo rồi. Vương quản gia, cái hộp này là ông đưa cho bọn họ phải không? Ta thấy ngươi chán sống rồi đấy, lão gia ta ngày mai sẽ đi. Cái ghế quản gia này, ngài tìm người khác mà làm. Đồ ăn cây táo rào cây sung. 300 lượng ư? To gan, Trạm Lý, dám vu khống lương thương, người đâu? Cách chức mặc liêu của hắn cho ta. Khoan đã. Phạm Thông, trong mắt ông còn có vương pháp không? Lệnh bài trưởng công chúa. Phạm Thông, Lục Hữu Càn, quan thương cấu kết, coi thường luật pháp, bắt lại ngay cho ta. Ai dám hả? Ta chính là Lục Hữu Càn đấy. Ta thấy ông mới to gan lớn mà tên khốn bao che tư lợi, bẻ cong pháp luật. Đa tạ cô nương đã ra tay tương trợ. Xin hỏi quý danh của cô nương là gì? Ta là trưởng. Nghe lệnh trưởng công chúa, ta là nữ quan trong phủ, đặc biệt đến phủ lương làm việc. Bái kiến nữ quan đại nhân. Trạm Lý, ngươi có dũng có mưu,
lại giỏi hình pháp phá án. Từ hôm nay, ngươi sẽ tạm thay chức huyện lệnh Phủ Lương. Ta á? Huyện lệnh Phủ Lương là huyện lệnh ngũ phẩm duy nhất của đại đường đấy. Ta làm được không? Ta thấy ngươi làm được là ngươi làm được. Vậy ta xin cung kính không bằng tuân mệnh. Được rồi, ta còn có việc quan trọng, sẽ quay lại tìm ngươi sau. Vâng. Công chúa không làm lại thích làm nữ quan. Thú vị đấy. Với cái tốc độ thăng tiến này, chẳng mấy chốc mình sẽ được lên Trường An thôi. Đại nhân, lão hán không biết chữ. Không sao đâu. Ông cứ theo nha dịch vào trong trước đi, ta sẽ vào ngay. Đại nhân, vụ hòa giải thứ 3 thành công rồi. Vương bà và nhà họ Lý đã đồng ý dùng chung một cái giếng rồi. Còn nữa, những vụ án hòa giải trong làng mấy ngày nay, ta cũng đã sắp xếp xong xuôi cả rồi, không tồi. Mấy hôm nay ta đang nghĩ, chúng ta có thể thành lập một hội tương trợ phụ nữ, cô làm hội trưởng, chuyên giúp đỡ những nữ nhi bị bắt nạt. Ta sao? Ta làm được không? Đương nhiên rồi. Hy vọng nữ nhi trong thiên hạ đều có được dũng khí, rút dao đứng lên như Yên cô. Ở quê ta, trước pháp luật, mọi người đều bình đẳng. Chưa thấy tiến bộ gì nhỉ? Giống như những gì ngươi làm ở Phú Lương này sao? Ai cũng được pháp luật bảo vệ. Kể cả đại hiệp như Lý Huynh. Cũng chẳng còn đất diễn. Ra đây. Trạm đại nhân to gan thật. Ý tại ngôn ngoại. Ngươi muốn nói luật pháp đại đường ta vẫn chưa đủ tốt sao? Ta không nói cho cô biết đâu. Trừ khi cô thừa nhận. Cô chính là trưởng công chúa. Trưởng công chúa. Bái kiến trưởng công chúa. Cùng là nữ nhi đại đường, cô nương không cần đa lễ. Thế sao ta vẫn phải quỳ thế này? Công chúa có biết về suy đoán vô tội không? Ở đại đường, nghi phạm phải ăn gậy trước, rồi mới được thẩm vấn. Loạn thế dụng trọng điển. Có gì sai đâu. Loạn thế ư? Loạn thế chẳng phải do siêu cao thuế nặng và luật pháp hà khắc ép mà ra sao? Người có biết thuế trà đã khiến trà nông ở Phú Lương hỗn độn thế nào không? Ngươi biết không? Thuế trà năm sau cao hơn năm trước, cả nhà ăn chẳng đủ no. Cái thân già này thà bán thân làm nô cũng phải để cháu trai được bữa cơm no. Tứ hải vô nhàn điền, nông phu do ngạ tử. Hóa ra dân chúng lầm than đến vậy. Triều đình vì muốn bảo vệ thương nghiệp Phú Lương nên đã giảm miễn rất nhiều thuế má. Hơn nữa, Phú Lương đã 3 năm nay không hề nộp thuế trà rồi. Lần này ta đến đây chính là để điều tra vụ án thuế trà, vụ án thuế trà. Vụ án thuế trà. Đa tạ Tam hoàng tử cứu mạng. Cảm tạ. Cái đầu thành sự thì ít, bại sự thì nhiều. Tam hoàng tử là do tiểu nhân nhất thời sơ suất. Tiểu nhân nguyện lấy công chuộc tội ạ. Ngươi lén lút trốn về Phú Lương đi. Tiền năm nay phải gấp đôi đấy. Vụ thuế trà này đang khiến Phú Lương loạn cào cào lên, lại còn trưởng công chúa
lại vừa chỉ định một tên huyện lệnh mới, tên là Trạm Lý. Hắn khó xơi lắm ạ. Một tên huyện lệnh còn con, thì làm nên trò trống gì? Ngươi quay về, làm cho cái đất Phù Lương này loạn thêm một chút cho ta. Triều đình không thu được thuế, nông dân trồng trà Phù Lương nộp không đủ thuế. Xem ra bí mật mà Lục Hữu Càn che giấu còn sâu hơn ta tưởng tượng nhiều. Thanh Thiên đại lão gia ơi! Đại nhân, Tô lão bá ở phố Tây Phù Lương, hắn đang đòi tự tử ở bên ngoài kìa. Ôi trời ơi Thanh Thiên đại lão gia ơi! Ôi đứa con gái bất hiếu này, ông già, cái phổi của ông khỏe thật đấy. Đại nhân, gào thế này thì sống thêm 30 năm nữa cũng chẳng thành vấn đề. Đại nhân, hôm nay ngài nhất định phải làm chủ cho Thảo Dân, nhất định phải đánh đứa con gái của Thảo Dân 30 trượng. Nhưng mà mồ hôi của ông chảy hết sang người ta rồi đây này. Đại nhân! Đại nhân! Tiểu nữ bái kiến đại nhân. Cha muốn làm mất hết mặt mũi nhà họ Tô chúng ta trước mặt bàn dân thiên hạ cả huyện này sao? Thôi ta chết quách cho rồi. Thôi ta chết đi cho xong. Buông ta ra, để ta chết. Cái ông già này còn khó giữ hơn cả con lừa nhà ta. Ta cá là ông ta còn lao đầu vào được 3 lần nữa. Cái ông già này còn khó giữ hơn con lừa được nhà ta. Ta cá là ông ta còn húc đầu được 3 lần nữa. Tô Hòa, nói xem chuyện là thế nào. Cha ta nửa năm nay lấy cớ là Tục Huyền, đã lấy của nhà họ Tô 17 lượng bạc trắng. Nhưng đến tận bây giờ bóng dáng cô nương kia còn chẳng thấy đâu. Ông già được đấy chứ. Gừng càng già càng cay, ngươi thì hiểu cái gì? Đây gọi là tình yêu đấy. Xem đi. Đây đều là thư tình tiểu thái viết cho ta đấy. Thư tình. Hình như đúng là nét chữ con gái thật. Đương nhiên, tiểu thái nhà chúng ta là con nhà gia giáo. Tiểu thư khuê các đấy. Cha, cũng không tự soi gương xem. Nhìn cái mặt đầy nếp nhăn. Người thì đầy mồ hôi của cha đi. Người ta ham gì ở cha chứ? Ham cha già hay là mê cái nét ở bẩn không tắm của cha? Nghịch nữ, cái đồ nghịch nữ này. Xem hôm nay ta có đánh chết ngươi không? Được rồi. Tô Hòa, đưa Tô lão bá về đi. Ta sẽ điều tra rõ chân tướng vụ này sớm thôi. Mời hai vị dùng trà. Đây là trà mới hái từ sau núi nhà ta. Ai uống cũng khen ngon. Vào miệng thì thơm mát, vị ngọt đọng lại rất lâu. Đây chính là câu thơ của Bạch Cư Dị. Thương nhân trọng lợi khinh biệt ly. Tiện nguyệt phù lương mãi trả khứ, trong đó sao? Bạch Cư Dị là ai thế? Là Đường ca ta đấy. Căn cứ theo tin tức ngươi có được ở hảo chợ hội. Tô lão bá đã không phải là người đầu tiên tình cờ gặp được thiếu nữ xinh đẹp đâu. Đúng vậy, đại nhân. Những nạn nhân khác hoặc là số tiền không lớn, hoặc là ngại mất mặt, nên đều không đến báo án. Giống như Tô lão bá đây, làm ầm ĩ ngay trước cửa nha môn, quả thực là hiếm thấy. Tiểu thái nói, tiểu thái yêu ta nhất. Nàng ấy bảo thơ ta viết hay nhất. Nói láo. Rõ ràng nàng ấy bảo tiếng tiêu của ta là động lòng người nhất. Hai ông đừng cãi nhau nữa, muốn cãi thì ra ngoài mà cãi, đừng cản trở ta làm ăn. Các vị bình tĩnh chớ nóng, vị cô nương tiểu thái này, chọn đối tượng cũng thật là trung thủy nha. Chẳng có lấy một người trẻ tuổi nào. Vậy đại nhân, ngài có trung thủy không? Đương nhiên rồi. Ta nặng tình với pháp luật lắm. Nhưng mà, nhắc mới nhớ. Ở đây vẫn còn một điểm đáng ngờ. Cô nương tiểu thái này đã nhiều lần hẹn gặp các nạn nhân trong cùng một ngày. Chẳng lẽ cô ta biết phân thân chi thuật sao? Nàng ấy biết phân thân đấy.
Người các vị nói có phải là cô nương này không? Là nàng, chính là nàng. Đó là lúc nàng ấy ngã trong mưa, là ta đã đỡ nàng ấy dậy. Nói bậy. Rõ ràng là ta quen nàng ấy ở sạp hàng mà. Ông nói xem, người uống trà với hai ông là cùng một người sao? Không thể nào. Sao có thể là cùng một người được chứ? Trưởng quầy, có thể nói rõ hơn chút không? Tuy là mặc y phục giống hệt nhau, lại đeo cùng một kiểu mạng che mặt, nhưng một người cao, một người thấp. Thế thì sao là cùng một người được? Hai vị lão trượng, có thể cho bản quan xem thông tin của các ông và cả thư tình nữa không? Sao ngài biết? Chẳng lẽ ngài cũng... Nhìn thế này thuận mắt hơn nhiều rồi. Kẻ lừa đảo kia chuyên nhắm vào những người già neo đơn có chút tiền tiết kiệm. Tuy bây giờ huynh chưa già, nhưng huynh phải giả bộ già đi một chút. Như thế bọn chúng mới dễ cắn câu. Huynh phải đóng vai một thương nhân buôn lụa góa vợ. Nào, cười một cái xem. Cười không nổi. Còn nữa, chưa đến phút chót thì huynh tuyệt đối đừng để lộ chuyện mình biết võ công đấy. Huynh cứ nói đi, ta phải làm thế nào? Bọn lừa đảo rất có khả năng là một tổ chức chuyên nghiệp. Sau khi Tô lão bá xuất hiện ở nha môn, nói không chừng bọn chúng sẽ thu mình lại. Cho nên phải tạo chút áp lực cho chúng. Ý của đại nhân là tìm cho chúng một đối thủ cạnh tranh. Chính là chúng ta sẽ đóng giả làm đối thủ đó sao? Tỷ tỷ, miếng ngọc bội bên hông con cừu béo kia ít nhất cũng đáng giá 100 quan tiền. Đừng có mà thấy tiền là sáng mắt lên. Nha Vôn đã để ý đến chúng ta rồi đấy. Vị lang quân này trông mặt mũi hiền lành phúc hậu quá. Chẳng hay ngài có phải là thương nhân buôn lụa đến từ Hàng Châu không? Chính phải, từ khi tiện nội qua đời, việc làm ăn cũng... Đúng là ở nhà nhờ cha mẹ, ra đường nhờ bạn bè. Ta và huynh đệ đây vừa gặp đã như quen thân từ lâu. Chi bằng tối nay cùng nhau uống một ly nhé. Đúng đó, trong lòng đang phiền muộn, càng cần tìm người tâm sự cho khuây khỏa. Xem ra là người trong nghề rồi. Lừa một lão già thì lừa đến bao giờ mới giàu, chi bằng làm một mẻ lớn đi. Được, lát nữa cứ nhìn mắt ta mà hành động. Vị đại ca này, đừng để hắn lừa đấy. Bọn họ chuyên đi lừa người giàu từ nơi khác đến đấy. Con mụ thối kia, dám lo chuyện bao đồng hả? Ngươi cứ đợi đấy cho ta. Lý đại ca trọng tình trọng nghĩa như vậy. Tẩu tẩu ở dưới suối vàng nếu biết được chắc chắn sẽ tác thành cho chúng ta. Lý đại ca, huynh uống ly rượu này đi, tối nay muội sẽ giúp huynh. Quả nhiên để ta bắt được bằng chứng rồi nhé. Người đâu? Ngươi làm cái gì vậy? Ngươi định làm gì? Làm gì hả? Gói lại mang đi hết cho ta. Những bức tình thư này đều là do tên A Tam viết cả. Đại nhân minh xét cho. Đại nhân, tiểu thái thật lòng yêu ta mà. Thưa chú, e là cô nàng tiểu thái này của chú. Trong tim cô ta đất chật người đông lắm đấy. Lúc cô ta viết thư cho chú, thì cũng đang qua lại với nhiều nam nhân khác. Đây là lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Không thể nào. Tiểu thái đã nói cô ấy chỉ yêu một mình ta thôi.
Bớt nằm mơ giữa ban ngày đi, ta chẳng qua chỉ là tham tiền của ngươi mà thôi. Cái lão già lẩm cẩm này. Cha, cha không sao chứ? Đại nhân, yêu nhân Trương Tư Cảnh tu luyện tà thuật, đã mưu hại con trai ta. Xin đại nhân, làm chủ cho ta với. Nói năng cho đàng hoàng. Đây là y phục của con trai ta. Chính là tìm thấy ngay trước cửa nhà. Tên Trương Tư Cảnh đó. Là Thạch Tín. Có trộn lẫn hoa mạn Đà La. Chắc chắn là tên yêu nhân Trương Tư Cảnh đó đã bỏ độc xuống giếng. Bị con trai ta nhìn thấy nên mới ra tay độc ác như vậy. Cái gì? Bỏ độc? Cô mau đến y quán xem sao, xem có người dân nào lỡ uống phải nước giếng không. Vâng. Nhà của Trương Tư Cảnh, cách giếng nước chỉ mất 5 phút đi bộ. Xem ra, phải vào trong xem thực hư thế nào rồi. Trương Tư Cảnh, Trương đại phu có nhà không? Ngươi làm cái gì đấy? Ông Trương không có nhà. Hôm nay trời vừa mưa, bùn đất trên nền vẫn chưa khô. Nhìn mấy dấu chân nhỏ trên đất này đi, chắc hẳn cô bé đã đứng đây rất lâu rồi. Hơn nữa trước cửa này cũng không có dấu vết người lớn ra vào. Ta là bạn của ông Trương, đến tìm hắn có chút việc. Lý huynh chắc là nhìn thấy cô bé này, lại nhớ đến cảnh ngộ hồi nhỏ của mình chứ gì. Ái chà, tránh ra mau, dừng tay, đừng làm hại đứa bé. Ngươi, hắn chắc chắn là đang giết người luyện đan. Tâm, can, tỳ, phế, thận. Vẫn còn thiếu một vị thuốc dẫn đấy. Trương đại phu, trên tay ông đang cầm cái gì thế? Vãi chưởng. Làm gì mà trông kinh dị thế? Chúng ta đang đóng phim pháp luật, sắp biến thành phim kinh dị đến nơi rồi. Trương Tư Cảnh, ta còn là Tôn Tư Mạc đây này. Quả nhiên là moi tim luyện đan. Trương Tư Cảnh, ngươi to gan thật đấy. Đây là con trai ta mà. Con ơi, cha xin lỗi con. Ngươi định làm bố thiên hạ đấy à? Lừa đảo, ăn vạ. Trạm huynh, đây chẳng phải là Lý Cẩu Nhi sao? Nói láo. Con trai ta đến giờ vẫn bật vô âm tín. Mau giao con trai ta ra đây. Lý huynh, đây là phương pháp phẫu thuật mở lồng ngực. Trong sách cổ đã có ghi chép từ lâu. Chẳng phải tà ma ngoại đạo gì đâu. Ngươi cũng hiểu y thuật sao? Tố chất của 9 năm giáo dục bắt buộc đấy. Biết sơ sơ thôi. Lý trưởng quầy, nếu không có bằng chứng xác thực, ngươi có biết hậu quả của tội vu khống không? Bằng chứng à? Bằng chứng, đây. Đây rõ ràng là áo dính máu của con trai ta. Rõ ràng là áo máu của con ta. Tên yêu nhân Trương Tư Cảnh này đã lấy ngũ tạng để luyện đan. Đây chính là bằng chứng. Lý trưởng quầy, đưa bằng chứng cho ta xem nào. Trương đại phu, ông giải thích thế nào đây? Lý huynh, áp giải nghi phạm Trương Tư Cảnh về nha môn, tạm thời giam giữ. Đợi tìm được thi thể, sẽ lập tức thăng đường xét xử. Trương đại phu, mời ông theo chúng ta một chuyến. Chất liệu của hai bộ đồ này khá giống nhau, nhưng lại không hoàn toàn như nhau.
Bằng chứng mà Lý trưởng quầy đưa ra là đồ giả. Kẻ nào? Buông ra, ông Trương không có giết người. Ông Trương không giết người. Bộ đồ đó là của Cẩm Nhi sau khi bị cha đánh bị thương đã thay ra đấy. Ngươi biết chuyện gì sao? Kể cho ta nghe được không? Ngươi có quen biết Lý Cẩu Nhi không? Cẩu Nhi trốn đi rồi. Đưa đồ cho ta. Ngươi phải tin tưởng bản quan. Đại nhân, con trai tiểu nhân bị hắn hại chết. Xương cốt không còn. Nếu ngài không xử hắn tội chết, thì thiên lý nan dung à. Lý trưởng quầy, ngươi luôn miệng nói con trai ngươi đã chết. Thi thể đâu? Ngay cả y phục cũng ở nhà hắn. Không phải hắn giết, thì là ai giết? Ngươi không có thi thể, không có bằng chứng xác thực. Chỉ dựa vào một manh áo máu, thì định tội thế nào được? Lý trưởng quầy vu cáo người khác. Theo luật phải chịu tội phản tọa, ngươi có biết hậu quả không? Lời tiểu nhân nói câu nào cũng là thật, sao lại là vu cáo được? Giấm khi gặp máu mới sẽ hiện màu. Máu cũ thì không có phản ứng. Lý trưởng quầy, manh áo máu mà ngươi tạo ra, vết máu đã khô từ nhiều ngày trước, mà con trai ngươi mất tích chưa quá 3 ngày. Ngươi nói xem, vết máu này ở đâu ra? Cái này còn không mau khai thật, ái chà, ngươi nhìn vết máu này xem. Lý trưởng quầy, ngươi nhìn xem đây là ai? Cha. Lý trưởng quầy, ngươi nhìn xem đây là ai? Cha. Ngươi, sao ngươi lại? Lý trưởng quầy, ngươi vì muốn vu oan cho Trương Tư Cảnh tội giết người đã ngụy tạo áo máu. Nếu không được chúng ta cứu về, thì ngươi còn định hại nó đến bao giờ? Lý trưởng quầy, ngươi thèm muốn sách y thuật gia truyền của Trương Tư Cảnh nên đã bỏ độc xuống giếng, định giá họa cho hắn, ép hắn giao sách y thuật gia, có phải hay không? Lý trưởng quầy, cuốn sách y thuật gia truyền mà ông ép ta giao ra thực ra là cái này. Cứu vợ Vương trưởng quầy, tặng thuốc không lấy tiền. Tá Điền Vương Ngũ nhà họ Chu nợ 3 thang thuốc trị thương. Ngươi vì một cuốn sách thuốc mà đầu độc bá tánh, hãm hại lương y. Theo luật đại đường, đáng chém. Đa tạ đại nhân đã trả lại sự trong sạch cho Thảo dân. Trương đại phu hành y cứu đời, vốn không đáng phải chịu tai bay vạ gió này. Thảo dân chỉ có thể chữa bệnh, còn đại nhân lại có thể trị được tâm. Căn cứ theo quy định mới của huyện Phú Lương, chồng đánh vợ, phạt trượng 60. Nếu đánh đập gây thương tích tàn phế. Trần Tiểu Miêu, cái con danh này lại chạy đi đâu rồi? Hôm nay ta không đánh gãy chân ngươi thì không xong đâu. Trần Tiểu Miêu, đây chẳng phải là người lần trước đến huyện nhà báo tin cái cô bé ăn mày đó sao? Ấy, khoan đã, vị tiên sinh này, con danh kia, giỏi thì cả đời này đừng có vác mặt về đây nữa. Lý huynh, có chuyện gì thế? Ở sườn dốc Tam Lý ngoài thành phát hiện một thi thể nam giới, thi thể nam. Danh tính người chết đã được xác nhận là thành viên băng trộm cướp bị treo thưởng truy nã đã lâu Hắc Lang, một trong Trường Giang Tam Bá. Trước ngực và sau lưng nạn nhân đều có một vết thương chí mạng, hơn nữa ta nhớ hình như Yên từng nhắc tới.
Hôm đó ở hội tương trợ phụ nữ có gặp lại tên ăn mày nhỏ lần trước lẻn vào huyện nha. Hình như tên là Trần Tiểu Miêu. Việc này chắc chắn có dần khúc, xem ra chúng ta phải đi một chuyến đến Trần gia. Xem việc này có tra ra được manh mối gì không? À này Lý huynh, ta thấy cái băng trộm cướp này. Huynh nhìn cái thân thể này của ta đi, e là không đấu lại mấy kẻ luyện võ chuyên nghiệp đâu, hay là huynh? Ta, phải rồi, huynh. Lý huynh, chúng ta chia binh làm hai đường. Huynh đến nhà Trần Tiểu Miêu, ta đi tìm Như Yên, hỏi cho rõ chuyện hội tương trợ phụ nữ. Vậy đi, như vậy có thể tối ưu hóa hiệu suất. Cái gì là tối ưu hóa hiệu suất? Quyết định vui vẻ vậy đi nhé, triển. Cái gì là triển? Chính là nhanh lên, khẩn trương lên. Ta biết các ngài là người của huyện nha, nhưng tính tình Trần Tiểu Miêu ngỗ ngược, cứng đầu, ta không quản nổi nữa rồi. Hạ bàn vững chắc, hộ khẩu có vết chai do cầm binh khí lâu năm, để lại dấu vết cũ. Chẳng lẽ là người luyện võ? Thường nói một giọt máu đào hơn ao nước lã. Ông là cha của cô ấy, sao có thể đối xử với con gái mình như vậy? Việc nhà của ta, xin đại nhân đừng xen vào nữa. Vậy ông có biết Trần Tiểu Miêu đang bị tình nghi liên quan đến một vụ án mạng không? Nếu Trần Tiểu Miêu về nhà, ông nhất định phải bảo cô ta ra đầu thú. Đại hiệp xin dừng bước, cầu xin các ngài nhất định phải tin tỷ Tiểu Miêu, tỷ ấy là người tốt. Cô là muội muội của Trần Tiểu Miêu. Trần gia không phải chỉ có một cô con gái sao? Tiểu nữ là Trần Đa Bảo, là con gái ruột của Trần gia. Trần Tiểu Miêu là nghĩa nữ do mẹ tiểu nữ nhận nuôi. Vậy cô có biết tìm Trần Tiểu Miêu ở đâu không? Đều tại ta ngày thường dạy dỗ không nghiêm, để nghịch nữ này hành hung đả thương người khác, gây ra đại họa. Ta đã gạch tên nghịch nữ này khỏi gia phả rồi. Ông đại nghĩa diệt thân thật không dễ dàng gì. Chuyện đã đến nước này, ông đối với con gái ông còn lời nào muốn nói không? Giết người đền mạng. Ta chỉ muốn mau chóng bắt nghịch nữ đó quy án. Nhưng hung thủ còn lại của vụ án này, Trần Đa Bảo. Cô giải thích thế nào về chuyện này? Nhưng hung thủ còn lại của vụ án này, Trần Đa Bảo. Cô giải thích sao đây? Đừng sợ, hãy đem tất cả những gì cô biết khai báo ra hết đi. Tên trộm đó lúc ấy xông vào nhà dân nữ, bị dân nữ phát hiện liền bắt đầu đuổi theo. Sau đó hắn bị vấp ngã, đè lên cái dùi trong tay dân nữ. Dân nữ sợ chết khiếp. Tiếp đó tỷ Tiểu Miêu quay về, lại bồi thêm một nhát dao. Xem ra là vậy, người chết trúng 2 nhát dao. Vậy nhát dao của Trần Đa Bảo chỉ là sự cố ngoài ý muốn, còn nhát dao của Trần Tiểu Miêu là cố ý làm ra. Theo đường luật, Trần Đa Bảo chỉ cần bồi thường tiền bạc cho gia quyến người chết, còn Trần Tiểu Miêu cố ý giết người, theo luật phải xử trảm. Đại nhân anh minh, hay cho câu đại nghĩa diệt thân. Tuy nhiên, bản quan tuyên án ngay tại công đường. Việc Trần Tiểu Miêu giết người đã rõ rành rành, nhưng không những vô tội, mà ngược lại còn có công. Việc Trần Tiểu Miêu giết người đã rõ rành rành, nhưng không những vô tội, mà ngược lại còn có công. Là bởi vì nam tử đã chết kia chính là tên tội phạm bị châu phủ lân cận treo thưởng truy nã đã lâu, Hắc Lang. Kẻ này tội ác tày trời, chết chưa hết tội. Hành động này của Trần Tiểu Miêu thực là vì dân trừ hại. Tiểu Miêu, con gái ngoan của ta, không nên oan uổng cho con gái ta. Đại nhân, đã là vô tội, thì thảo dân có thể đưa con bé và Đa Bảo về được chưa? Trần tiên sinh, xin lỗi nhé, e là ông không đưa cô ấy về được đâu. Trần tiên sinh, theo bản quan được biết, đứa con nuôi Trần Tiểu Miêu này là con của cố nhân ông nhỉ? Ngài có ý gì? Năm xưa ông buôn bán bên ngoài, thực chất là giết người cướp của. Còn tên Hắc Lang bị Trần Tiểu Miêu giết chết, lại chính là đồng bọn cùng hội cùng thuyền với ông, Trường Giang Tam Bá. Hắc Lang, Thảo dân, không hiểu ngài đang nói gì. Xử án phải trọng chứng cứ. Muốn chứng cứ chứ gì, Lý huynh?
Huynh nói hết những gì đã điều tra được ra đi. Lý huynh, huynh nói hết những gì đã điều tra được ra đi. Năm xưa các người Hắc ăn Hắc, âm mưu sát hại Hắc Lang, tham lam số tiền hắn cất giấu, đồng thời sợ phải gánh tội danh, nên đã chủ động nhận nuôi cốt nhục của hắn. Cũng chính là Trần Tiểu Miêu hiện tại. Ai ngờ mạng Hắc Lang lớn, vậy mà chưa chết hẳn. Giữa biển người mênh mông, hắn vất vả lắm mới tìm được tung tích của Trần Tiểu Miêu. Không ngờ, tạo hóa trêu ngươi mà. Con đã giết cha ruột của mình. Phụ thân, đại nhân, những chuyện này e là do ngươi bịa đặt ra mà thôi. Vậy, ngươi giải thích thế nào về lệnh truy nã này? Các người lo sợ quá khứ của mình bị bại lộ, nên sau khi sự việc xảy ra, đã vội vàng chôn xác Hắc Lang. Thậm chí, còn muốn đẩy Trần Tiểu Miêu ra gánh tội thay. Còn bộ y phục đó, chẳng qua là thứ các người đã sớm chuẩn bị cho Trần Tiểu Miêu để làm bằng chứng thế mạng. Sau này ngươi cứ đi theo ta. Nha đầu, đi theo Như Yên, nhưng đừng có học cái tính mềm lòng của cô ấy. Phàm chuyện gì cũng phải học ta, động não nhiều vào. Ta có chuyện muốn gặp Trạm huyện lệnh. Lục Hữu Càn chết rồi. Cái gì? Lục Hữu Càn chết rồi. Thời gian trước hắn đã mua chuộc ngục tốt trốn thoát ra ngoài, cuối cùng chết ở trên đồi trà. Đợi đến khi người ta phát hiện thi thể của hắn gần như đã bị thú hoang ăn sạch rồi, mua chuộc ngục tốt giết người. Chắc chắn là giết người diệt khẩu, vốn định tìm ra kẻ chủ mưu thật sự phía sau, nhưng giờ manh mối đứt đoạn cả rồi. Nhưng ta luôn cảm thấy, Lục Hữu Càn không dễ chết như vậy đâu. Đợi ta đi tra xét xem hắn chết thật hay là giả chết. Được. Ngươi nói xem, lão gia có phải chết thật rồi không? E là lành ít dữ nhiều. Lão già đó chết rồi. Chúng ta nhân cơ hội khoáng sạch Lục phủ đi. Khoáng sạch kiểu gì chứ? Cả một đại gia đình đang ở đó. Cái đồ ngốc hết phần thiên hạ này. Giả ma. Dọa bọn họ chạy hết là xong chuyện chứ gì. Ngân lượng của ta. Ai? Ai ở đó? Ma, có ma kìa. Đại nhân. Ma, thật sự có ma. Tiểu nhân tận mắt nhìn thấy, ở Lục phủ. Đó chính là oan hồn của Lục lão gia đấy. Hồn ma của Lục Hữu Càn. Mặc y phục trắng, gào thét đòi ngân lượng. Người trên kẻ dưới trong Lục phủ, còn cả công nhân ở đồi trà gần đó, đều bị dọa sợ đến mức không dám lên núi nữa rồi. Chuẩn bị ngựa. À không. Chuẩn bị thuyền. Lý huynh, còn bao lâu nữa mới tới? Ngồi thêm chút nữa thì khỏi cần tìm hồn ma. Ta cũng biến thành hồn ma luôn rồi. Trạm huynh, thân thể huynh yếu ớt quá đấy. Quan gia, ngọn núi này không sạch sẽ đâu. Tiêu hồn của Lục lột ra lại quay về rồi. Có mấy người đều mất tích cả rồi. Đêm nay chúng ta sẽ ở lại trên núi xem rốt cuộc là âm hồn bất tán. Vẫn là có kẻ giả thần giả quỷ mà. Trạm huynh,
Nghe nói ngọn núi Trà này thường xuyên có tiếng quỷ khóc lúc nửa đêm, huynh sợ rồi sao? Không sợ, đường đường là huyện lệnh Phù Lương. Sao ta có thể tin vào mấy chuyện yêu ma quỷ quái này chứ? Hơn nữa, ta chính là người theo chủ nghĩa duy vật kiên định đấy nhé. Chủ nghĩa gì cơ? Huynh buông tay ra, đau ta. Bạc của ta. Để ta xem con ma nhà ngươi bản lĩnh thế nào. Ma kìa. Lý huynh, đừng bỏ mặc đệ, ở đây tối quá. Không phải đệ biết làm phép sao, có biến thì gọi ta. Không phải chứ, chúng ta đã kết bái huynh đệ. Tình như thủ túc, mà huynh nỡ bỏ đệ lại thế này sao? Lý huynh, đệ biết ngay là huynh sẽ không bỏ rơi đệ mà. Lý huynh, đệ biết ngay là huynh sẽ không bỏ rơi đệ mà. Nguyên Phương đâu rồi? Trạm huynh, đệ sao thế? Tỉnh lại đi, tỉnh lại đi. Trạm đại nhân, xảy ra chuyện lớn rồi, nguy to rồi, bình tĩnh, từ từ nói. Đêm qua, toàn bộ thuế trà trong kho đã không cánh mà bay rồi. Thuế trà là phần hiện vật mà các hộ trồng trà đã nộp lên sao? Chính xác ạ. Lính canh ngục nói đêm hôm qua không hề nghe thấy bất cứ động tĩnh gì, sáng nay vừa mở cửa kho thì thấy trống trơn. Mọi người đều đang đồn đại, nói là do âm binh địa phủ làm đấy. Oan hồn của Lục Hữu Càn đã bị ta tóm gọn rồi, quả nhiên mọi chuyện không nằm ngoài dự đoán của chúng ta, quả nhiên. Xem ra, con ma này cuối cùng cũng chịu hiện nguyên hình rồi. Triệu tập tất cả mọi người lại đây cho ta, bổn quan chuẩn bị phá án. Chư vị, đêm qua bổn quan trằn trọc không ngủ được, bèn đặc biệt đến trước tượng thần tư pháp trong huyện nha để cầu nguyện. May mắn được thần linh mách bảo, lại còn được tâm sự với oan hồn của Lục Hữu Càn suốt cả đêm. Phiền Lý huynh thật hay đùa vậy, cho mọi người chiêm ngưỡng chân dung của vị oan hồn này. Vị Lục lão già này, ngươi tự mình hiện nguyên hình, hay là muốn bổn quan ra tay giúp đỡ đây? Ngươi là kẻ nào? Đại nhân. Tiểu nhân bị oan. Cái chết của Lục lão gia không liên quan đến tiểu nhân, là cô ta, chính là cô ta đã sai khiến tiểu nhân giả làm oan hồn của Lục lão gia. Ngươi chắc chứ? Chỉ có một mình người phụ nữ này sai khiến ngươi sao? Oan hồn cái gì chứ? Liên quan gì đến ta đâu? Ngươi đừng có ngậm máu phun người. Lục lão gia đã nói rồi, sở dĩ ông ta âm hồn bất tán là vì kẻ hại ông ta đang ở ngay trong số chúng ta. Mà Lục Hữu Càn chết không nhắm mắt chính là tại các người. Vì muốn độc chiếm gia sản Lục phủ, các người cũng nhọc lòng tốn sức lắm bày ra cái trò oan hồn lộng hành này. Tiểu nhân không dám, đại nhân minh xét. Không dám sao? Ta đã theo dõi ngươi nhiều ngày nay, phát hiện ra cái tên quỷ tiên sinh nhà ngươi đúng là kẻ ăn cây táo rào cây sung. Lục lão gia và Lục quản gia đều là chủ tử của ngươi, mau giao ra số tài sản Lục phủ đang giấu và cả tung tích của Lục Hữu Càn để tranh thủ được hưởng khoan hồng. Vụ án trộm thuế trà cũng tiện thể giải quyết luôn. Có tiền bạc của Lục phủ là đủ để bù đắp thâm hụt rồi. Lục lão gia, trạm lý này đã đem toàn bộ tiền bạc trong phủ của ông xung công quỹ để bù vào thuế trà hết rồi. Lui xuống. Phù Lương này, ta nhất định sẽ quay trở lại. Đến lúc đó, ta sẽ khiến tên trạm lý kia phải trả lại cả vốn lẫn lời. Lục lão già à, ông muốn thì cứ nói một tiếng chứ, ông không nói. Sao biết ta không cho ông cơ chứ? Vốn dĩ, ta định đốt vàng mã cho ông rồi, nhưng ông lại bật nắp quan tài sống lại.
Trạm Lý, ngươi... Trạm Lý, ngươi nói cho ta biết làm sao ngươi nhìn thấu được. Đầu tiên là giả chết thoát thân. Sau đó, để lão quản gia có giao tình tốt ra tiền tuyến. Để bọn họ dùng chuyện oan hồn gây hoang mang dư luận, che mắt thiên hạ giúp ông. Các bước móc nối chặt chẽ, cũng coi như là tinh diệu đấy. Nhưng ông chỉ sai ở một điểm duy nhất. Đó chính là ông đã nhìn nhầm Trạm Lý ta rồi. Ý ngươi là sao? Vụ trộm thuế trà e là tác phẩm của vị bề trên của ông. Nếu ta tiếp tục truy tra, có thể cái ghế quan của ta khó giữ, thậm chí đầu liệt khỏi cổ. Nhưng nếu ta thực sự muốn giữ cái mũ quan này, thì chắc chắn sẽ dùng gia sản của ông bù vào thuế trà để dẹp yên mọi chuyện. Quan lại trên đời này, không tham tiền thì cũng hám lợi. Ông nghĩ Trạm Lý này lại có thể khác biệt sao? Cái danh và cái lợi này đối với ta đều chẳng quan trọng. Cho nên, cho dù ta không làm cái chức huyện lệnh này nữa, thì cũng tuyệt đối không có chuyện bỏ qua cơ hội này để truy tra đến cùng. Không ngờ tới chứ gì. Đường đường là Lục Hữu Càn ta đây, mà lại thua dưới tay một tên ngốc như ngươi. Ngươi tưởng rằng cứ dương cao ngọn cờ pháp luật là có thể bình định thiên hạ sao? Ngươi đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Kẻ hoang tưởng mộng du, đâu chỉ có mình ta. Ông nói có đúng không? Chợ biên giới Trà Mã, chỉ có trà mới có thể đổi được tối đa từ biên cương, lấy chiến mã của dân du mục. Mà kẻ đứng sau lưng ông là muốn chiêu binh mãi mã, để trở thành bá chủ thiên hạ. Ngươi đoán ra rồi à? Thì đã sao? Ngươi dám điều tra không? Điều tra rồi ngươi dám bắt không? Bắt rồi ngươi có thể trừng trị theo pháp luật được không? Đã là tội khi quân phạm thượng, thì không ai có thể trốn thoát. Ta nói này Trạm đại nhân, ngươi căn bản không biết trời là cái gì đâu. Trời ấy à, ngươi vĩnh viễn không gặp được đâu. Trời sẽ tự đến tìm ta thôi. Ngươi tưởng rằng ngươi bắt được ta, thì vị đó sẽ hiện thân sao? Ông thì chẳng đáng giá đến thế. Nhưng số thuế trả này thì khó nói lắm à nha. Phong tỏa tin tức, phát lệnh truy nã. Nghi phạm Lục Hữu Càn trộm cắp thuế trà, hiện không rõ tung tích. Tại hiện trường có để lại một chữ Tam, là ngươi. Giải hắn đi. Trạm Lý, ngươi sẽ phải hối hận. Việc thì làm hỏng bét, lại còn để lọt ra lời ra tiếng vào, đồ phế vật. Điện hạ, hiện giờ trong triều ngoài nội đang bàn tán xôn xao. Điện hạ có nên tạm thời tránh đi mũi nhọn dư luận không? Nực cười. Ta mà phải tránh hắn sao? Ngày mai khởi hành đi Phù Lương. Trạm đại nhân, mọi thứ đã chuẩn bị ổn thỏa chưa? Chuẩn bị à? Giờ ta bắt đầu thấy hối hận rồi đây. Hay là trưởng công chúa điện hạ làm người dẫn lối, để ta đến Trường An đeo gông chịu tội? Xin được khoan hồng thì thế nào nhỉ? Ngươi đương nhiên không cần đi Trường An, bởi vì hắn sẽ tự tìm đến ngươi. Ta chưa từng thấy nữ quan nào ngông cuồng như cô. Trạm đại nhân thực ra không cần làm vậy. Giờ chân tướng đã rõ ràng. Chi bằng ngươi giao vụ này cho ta xử lý. Ngươi cứ yên tâm, được chứ? Phải. Rồi sao nữa?
Ngài định xử lý kẻ chủ mưu đứng sau thế nào? Là cấm túc hay là đánh đòn? Ngươi không cần phải nói giọng mỉa mai như thế, đường luật không rẻ rúng như ngươi nghĩ đâu. Nhưng có những kẻ luôn cho mình cái quyền đứng trên pháp luật. Kết cục cũng chỉ là phạt 3 chén rượu thôi mà. Ý tốt của trưởng công chúa điện hạ. Trạm mỗ xin ghi nhận. Nhưng nếu điện hạ nhúng tay vào sự thật vừa mới hé lộ này, e rằng sẽ lại chìm xuồng lần nữa. Hành động nguy hiểm như vậy, tại sao không nói với ta? Cô biết càng ít thì càng an toàn. Nhưng rốt cuộc vẫn là làm liên lụy đến Lý huynh. Lý huynh, người huynh đệ, ta vốn là đại hiệp, trời cao đất rộng, bốn bể là nhà. Lãng tử vốn chẳng vướng bận điều gì, thì sao lại nói là liên lụy chứ? Trước khi gặp huynh, ta luôn sống trong địa ngục. Là huynh đã cứu vớt ta. Thế nên, huynh đừng hòng bỏ đi một mình, cho dù là đi vào chỗ chết. Ta cũng phải đi theo huynh. Cô nói câu này, dễ gây hiểu lầm lắm đấy. Người không biết, lại tưởng ta là cha nam bạc tình đấy. Huynh không cho ta đi, hôm nay ta cứ đòi. Sống chết có nhau đấy. Xem ra kẻ đến không có thiện ý. Vì vậy, cứ để trưởng công chúa ra mặt trước, chúng ta lát nữa hãy xuất hiện. Huyện lệnh Phù Lương chạm Lý to gan thật. Bổn hoàng tử Giá Lâm mà dám không nghênh đón từ trước. Một thời gian không gặp, cái giá của ngươi cũng lớn quá nhỉ. Sao hả? Còn muốn ta phải tiếp giá nữa sao? Tham kiến hoàng tỷ. Đệ lần này đến đây là phụng mệnh phụ hoàng tuần tra Giang Nam, thuận đường ghé qua Phù Lương xem sao. Huyện lệnh lại tắc trách như vậy, thế mà không có mặt ở huyện nha. Hoàng đệ, lời này sai rồi. Trạm huyện lệnh cúc cung tận tụy, vì dân xin mệnh. Bá tánh Phù Lương an cư lạc nghiệp. Hắn không ở đây, chẳng phải chứng tỏ hắn đang đích thân xử lý công vụ sao? Hoàng tỷ từ bao giờ lại quan tâm đến chức quan tép diêu này thế? Nghe nói Phù Lương gần đây xảy ra không ít kỳ án nha. Không chỉ tội phạm chết đi sống lại, mà ngay cả thuế trà cũng bị trộm mất, thật nực cười. Không chỉ vậy, bổn hoàng tử còn nghe nói huyện lệnh Trạm Lý chiếm đoạt tài sản của bá tánh. Việc này, hoàng tỷ giải thích thế nào đây? Lời này sai rồi. Tham kiến công chúa, tham kiến tam hoàng tử. Lục Hữu Càn đã đền tội. Chỉ là trên đường chạy trốn, bất hạnh táng thân nơi sông Sương. Vụ án thuế trà đã có manh mối mới. Đã như vậy, đợi bổn vương vào huyện nha rồi bàn tiếp. Có thích khách. Huyện nha Phù Lương chứa chấp ô hợp, chắc chắn có đồng đảng của Lục Hữu Càn ở đây, phong tỏa huyện nha. Lập tức tiếp quản mọi chính vụ của huyện nha. Bổn vương muốn điều tra kỹ vụ án này. Nếu không phải ta đã mang theo thái y, thì e là đã bỏ mạng tại huyện Phù Lương này rồi. Phải rồi, Lưu, cô nương, cô đã dốc hết tâm sức vì hội phụ trợ, chắc cũng không muốn nhìn thấy nó tan thành mây khói đâu nhỉ. Điện hạ cứ tự nhiên. Lý Hoán, ngươi võ nghệ cao cường, chẳng lẽ không muốn xưng bá võ lâm, danh chấn thiên hạ, trời cao đất rộng, tự có trốn dung thân cho Lý Hoán ta, cái danh hư ảo đó, sao bằng sống một đời tiêu dao tự tại. Còn về ngôi vị minh chủ võ lâm, thanh kiếm trong tay ta sẽ tự mình đoạt lấy. Cáo từ. Khí phách lắm. Đã không biết điều như vậy, chi bằng không cần thiết đâu. Từ khoảnh khắc ta đặt chân đến Phù Lương, ván cờ này đã là một thế cờ chết rồi. Ngươi nói xem, hắn gọi Lưu cô nương và Lý Hoán qua đó sẽ nói những gì đây?
Bàn chuyện gì cũng chẳng quan trọng. Tam hoàng tử đến Phù Lương mới khiến ván cờ này thực sự sống dậy. Giống như lúc này đây, trưởng công chúa đã thua liền 3 ván rồi. Ngươi... Điện hạ mời ngài qua đó một chuyến. Điện hạ. Ai mà chịu nổi thử thách cam go thế này chứ? Ta đến vội vàng quá, chỉ mang theo chút vật phẩm dung tục. Trạm đại nhân đừng chê cười, chỉ có bức tranh của Ngô đạo tử là tạm coi được. Ở thời hiện đại, mua đống này tốn bao nhiêu tiền nhỉ? Điện hạ cứ khách sáo, ta thích mấy thứ dung tục này lắm. Trạm đại nhân quả nhiên phóng khoáng, ta cũng xin nói thẳng. Trạm đại nhân, có nguyện ý làm huyện lệnh Phù Lương cho ta không? Vậy ra điện hạ, muốn ta thay thế vị trí của Lục Hữu Càn sao? Theo ta thấy, Trạm đại nhân đâu phải người mà tên Lục Hữu Càn kia có thể so sánh. Thế còn những người khác, trong mắt điện hạ, họ đứng ở vị trí nào? Lưu cô nương và Lý Hoán đều là nhân tài. Tương lai tự nhiên sẽ rộng mở gấm hoa. Phù Lương là vùng trọng điểm thuế trà của cả thiên hạ. Điện hạ, ngài đã bao giờ nhìn xem những người trồng trà đang ở đâu chưa? Hay là, trong mắt điện hạ, họ chỉ là những con số vô tri trên sổ sách thuế vụ? Trà nông trên đồi trà Phù Lương, họ ngày qua ngày, năm này qua tháng nọ bán mặt cho đất bán lưng cho trời. Họ gửi gắm hy vọng của cả một năm vào hết trong mấy gùi trà đó. Thuế trà đã ép họ đến mức bán máu bán mồ hôi, để rồi cuối cùng đến cơm no áo ấm cũng chẳng có. Vậy mà chút kế sinh nhai còn con ấy cũng vì vụ trộm thuế trà mà trở nên ngàn cân treo sợi tóc. Trạm đại nhân có biết luật pháp triều ta phân chia con người thành 3-7 loại không? Sang hèn, quý tiện, đó chính là số phận của bọn họ. Chẳng lẽ Trạm đại nhân thực sự cho rằng nhân sinh bình đẳng sao? Dưới pháp luật, trên bản cáo trạng, dù là vương công quý tộc hay kẻ buôn thúng bán bưng, tất cả đều được viết bởi cùng một ngòi bút. Đêm nay e là có biến. Canh chừng Trạm lý thật kỹ cho bổn vương, có bất kỳ động tĩnh gì, lập tức bẩm báo. Rõ. Ngươi đến để diệt khẩu sao? Coi như ngươi biết điều. Điện hạ biết cái miệng ngươi không kín, giữ ngươi lại chỉ thêm tai họa. Giao nộp những vật chứng qua lại với điện hạ ra đây. May ra ta còn tha cho một mạng. Ngươi không phải người của Lý Thừa. Ngươi là Trạm Lý. Không phải chứ? Ta đã ra nông nỗi này mà ông vẫn nhận ra sao? Vương bát đản, ngươi có hóa thành cho ta cũng nhận ra. Nói năng đừng có mập mờ như thế. Giữa chúng ta hoàn toàn trong sạch đấy nhé. Bằng chứng đâu? Cứu ta với, ta chưa nói gì cả. Ta sẽ giao bằng chứng cho điện hạ. Tam hoàng tử muốn giết ta, đừng có diễn vai oán phụ nữa. Vật chứng đang ở ngay trên người ngươi. Hắn giết ngươi, tự nhiên sẽ lấy lại được vật chứng. Trạm đại nhân thật thông minh, tiếc là không biết thiên mệnh. Thiên mệnh, có khả năng nào thiên mệnh đứng về phía ta không? Nguyên Phương, huynh thấy sao? Huynh đệ, ngươi lại niệm chú gì thế? Không kịp giải thích đâu, lên mau, xông lên.
Lục lão gia, Lục lão gia, Lục lão gia. Lục lão gia muốn sống thì phải gia nhập với bọn ta. Điện hạ, hậu họa đã được trừ khử, thi thể của Lục Hữu Càn đã được đặt trong nhà xác. Giọng ngươi sao thế kia, thuộc hạ bị cảm mạo phong hàn. Được rồi, ngươi vất vả rồi, lui xuống trước đi. Vở kịch này cũng đến lúc hạ màn rồi. Trạm đại nhân, không biết lúc này đây, ngươi có cảm tưởng gì? Nếu ta nói, bây giờ ta muốn bỏ tối theo ngài, nguyện trung thành với điện hạ, liệu có còn kịp không? Trạm Lý, ngươi quả thực rất thú vị. Đáng tiếc, ngươi và Lục Hữu Càn cấu kết gian phi cướp đoạt thuế trà, chứng cứ rành rành, đường luật không thể dung tha cho ngươi, ta cũng không thể dung tha cho ngươi. Vậy xin mời điện hạ đưa ra bằng chứng để thể hiện sự công bằng. Đương nhiên rồi. Giao dịch qua lại giữa ngươi và Lục Hữu Càn đều nằm trong này. Đây là vật chứng. Còn về nhân chứng, ngươi nói Lục Hữu Càn đã bỏ mạng ở sông Sương Giang, nhưng thi thể của hắn tại sao lại xuất hiện ngay trong huyện nhà này? Chẳng phải đã quá rõ ràng rồi sao? Chia chác không đều, giết người diệt khẩu. Chẳng lẽ không phải vậy sao? Đã bắt được cả người lẫn tang vật, ngươi còn lời gì để chối cãi? Đúng là nhân tang vật chứng rành rành, nhưng là kết tội ai thì chưa biết chừng đâu. Hoàng tử điện hạ, vụ án này liên quan đến sinh kế của hàng vạn bá tánh Phù Lương, dân chúng chịu oan ức, oán tháng dậy đất. Xin điện hạ nhất định phải xét xử công khai, trả lại công đạo cho bá tánh Phù Lương. Được, ta sẽ cho các ngươi được sáng mắt ra. Đầu tiên, ngươi giả vờ kết oán với Lục Hữu Càn, sau đó dùng kế kim thiền thoát xác, giúp hắn giả chết bỏ trốn. Đợi Lục Hữu Càn lén lút quay lại đây, liền bắt đầu trộm cắp thuế trà. Cuối cùng, ngươi vì muốn độc chiếm tiền tài mà giết người diệt khẩu. Tục ngữ có câu bắt trộm phải bắt tận tay. Không biết điện hạ đã tìm thấy số thuế trà đó chưa? Dù sao thì 120 cân trà này cũng đủ để mang ra biên giới đổi lấy một lô chiến mã thượng hạng rồi. Đợi đến khi ngươi vào đại lao, ta nhất định sẽ cạy miệng ngươi ra. Lục Hữu Càn đã là đồng phạm của ta, cũng là bằng chứng cho việc ta giết người diệt khẩu. Vậy điện hạ, ngài có muốn hỏi hắn thử xem, hắn đã khai những gì không? Một kẻ đã chết còn có thể mở miệng nói chuyện được sao? Vậy thì sao chứ? Thì đã làm sao? Tất cả những chuyện này đều là do Lý Thừa sai khiến ta, kẻ cấu kết với Lục Hữu Càn, trộm thuế trà, giết người diệt khẩu không phải ai khác, chính là ngươi, Tam Hoàng tử Lý Thừa. Vậy điện hạ, ngài có muốn hỏi hắn thử xem, hắn đã khai những gì không? Một kẻ đã chết còn có thể mở miệng nói chuyện được sao? Vậy thì sao chứ? Thì đã làm sao? Tất cả những chuyện này đều là do Lý Thừa sai khiến ta, kẻ cấu kết với Lục Hữu Càn, trộm thuế trà, giết người diệt khẩu không phải ai khác, chính là ngươi, Tam Hoàng tử Lý Thừa. Hóa ra lại là Tam Hoàng tử điện hạ. Trạm đại nhân, ngươi đúng là biết cách tạo bất ngờ đấy. Lý Thừa, ngươi đinh ninh rằng Lục Hữu Càn đã chết, bằng chứng đã nằm trong tay ngươi, nên mới nôn nóng vu oan giá họa cho ta. Tiếc thay, thật đáng tiếc, ngươi tính sai nước cờ rồi. Nực cười, một tên quan tép diêu bỉ ổi như ngươi, một kẻ đào tẩu thanh danh ô uế, nghĩ rằng cấu kết gian manh là có thể hãm hại hoàng tử sao? Có Chu Di cửu tộc cũng không oan đâu. Người đâu? Bắt lấy hắn, ta xem kẻ nào dám. Lý Thừa, hôm nay bá tánh Phù Lương đều có mặt ở đây, ngươi muốn làm hoàng thất mang nhục sao? Xem ra hoàng tỷ đã quyết tâm bao che cho kẻ gian rồi. Trạm Lý, ngươi đúng là khéo mồm khéo miệng, nhưng cuốn sổ sách trong tay ta thì không làm giả được đâu. Lý Thừa, ta muốn nói cho ngài biết, cuốn sổ trong tay ngài tuy là thật, các giao dịch ghi trên đó đều có dấu vết để tra cứu. Có điều, ở một cuốn sổ sách khác, ta cũng tìm thấy những ghi chép y hệt như vậy. Lý Hoán, chỉ có điều, cái tên này lại chẳng phải là Trạm Lý ta, mà là một người khác. Trên đó còn có tên của người khác nữa. Đây chính là bằng chứng thép bao năm qua ngài thông qua Phù Lương để hối lộ quan viên. Lý Thừa, nay nhân chứng vật chứng đều đã đủ, ngài có nhận tội không? Tội? Ta thì có tội gì?
đi mau, nhanh lên, đi mau lên. Đã là người chết rồi, sao không thể an phận mà chết đi chứ? Giờ chết trông khó coi biết bao. Lý Thừa, nhân chứng vật chứng. Giờ nhân chứng đâu? Vật chứng đâu? Ngươi định khép tội ta thế nào đây? Ghi lại, hung phạm Lục Hữu Càn, hành thích hoàng tử, bị tiêu diệt tại chỗ. Hành hung ngay tại trận, coi mạng người như cỏ rác. Ngươi tưởng đại đường này không còn vương pháp nữa sao? Trạm Lý, ngươi tuy có chút tài trí, nhưng ngươi không hiểu. Ở đại đường này, kẻ như thế nào mới là trời? Lục Hữu Càn chỉ là thứ cỏ rác rơm rạ, còn chẳng được tính là người. Sao hả? Tưởng mình đang cầm sổ sinh tử chắc. Viết vài chữ là định đoạt được mạng người sao? Lý Thừa, ngươi buôn lậu chiến mã, âm mưu tạo phản, tâm địa độc ác, cố chấp bảo thủ. Ngươi vĩnh viễn không xứng ngồi vào vị trí đó đâu. Tạo phản, không xứng. Thái Tông có biến Huyền Vũ môn, mới kế thừa được đại nghiệp. Huyền Tông ép cha thoái vị, mới thuận lợi đăng cơ. Đợi khi ta ngồi lên chiếc long ỷ kia, kẻ nào dám hé răng nói một chữ phản? Lý Thừa, ngươi có biết mình đang nói cái gì không? Ta rất rõ. Cùng mang dòng máu Lý Đường, dựa vào đâu mà ta không thể quân lâm thiên hạ? Hôm nay, các người đừng hòng có ai sống sót mà bước ra khỏi đây. Giết! Lý Thừa, ngươi đã từng nghĩ đến chưa? Nếu Thánh Thượng biết được những việc làm của ngươi, ta đã nói rồi, các người sẽ không có cơ hội mở miệng đâu. Vậy nếu Thánh Thượng ngay giờ phút này đang ở trong huyện nha thì sao? Ngươi nói sằng bậy. Ngươi còn nhớ Lục Hữu Càn tại sao lại bị tống giam ở ngục Phù Lương không? Thứ ngươi vừa cướp là đồ ta làm giả đấy. Mau đoạt lấy cuốn sổ cái trong tay hắn. Thần Trạm Lý cung nghênh Thánh Thượng. Phụ hoàng, Lý Thừa, Thánh giá ở đây, còn không mau nhận tội chịu trói. Lý Thừa, ngươi đã biết tội chưa? Đại nhân, may mắn không làm nhục mệnh. Có điều đại nhân, ngài cũng quá mạo hiểm rồi, dám bảo ta tìm người giả mạo hoàng thượng. Dù sao thì, đây cũng đâu phải lần đầu ta phá luật. Phải rồi công chúa, người ta tìm có giống đương kim thánh thượng không? Trạm Lý, ngươi có biết việc này nghĩa là gì không? Ngươi lại dám tìm người giả mạo thánh thượng. Đây là trọng tội chém đầu đấy. Khi quân, nhưng ai mà biết được, đây là người do ta tìm đến đóng giả chứ? Lẽ nào ngươi không sợ bị chém đầu sao? Nếu có thể bảo vệ bình an cho bá tánh một phương, thì Trạm mỗ này chết có gì đáng sợ. Nhưng ta cũng là vạn bất đắc dĩ thôi. Hơn nữa, ta tin Hoàng thượng đương triều, ngài ấy nhất định là một minh quân. Này Trạm Lý, ta về Trường An trước đây, khi nào quay lại sẽ cùng các ngươi không say không về. Trưởng công chúa, ngựa đã chuẩn bị xong rồi, đang đợi ở bên ngoài ạ. Được, trưởng công chúa, cô vừa uống chút rượu, lát nữa cưỡi ngựa vẫn nên chú ý an toàn nhé. Không sao đâu, cũng đâu phải mới 1-2 lần. Đây chắc được tính là vụ vi phạm nồng độ cồn sớm nhất lịch sử nhỉ. Ta đi đây. Vi phạm nồng độ cồn là cái gì? Tốt quá rồi, cuối cùng không phải nộp cái khoản hao hụt trà cống nạp từ trên trời rơi xuống đó nữa. Tiền học của con trai ta có chỗ lo rồi. Đúng vậy, đa tạ Trạm đại nhân, sau này chúng ta không còn bị tên Lục Hữu Càn bóc lột nữa rồi. Trạm đại nhân tốt như vậy tìm đâu ra chứ? Sao lại nói thế được? Ngươi nói vậy sẽ hối hận đấy, đừng cãi nữa, bớt lời đi một chút. Đại nhân, gã chồng ta quanh năm đánh đập ta, ta muốn hòa ly. Trước đây ta không dám, giờ nghe nói ngài đã vì Liễu Như Yên mà chủ trì công đạo, nên ta cũng muốn đòi lại công bằng. Yên tâm đi, Trạm đại nhân thăng đường, nhất định sẽ đòi lại công đạo cho cô. Phù Lương hiện giờ thật khiến người ta phải trầm trồ. Ta định mở rộng việc buôn bán ở đây. Huynh đài thấy thế nào? Ý hay đấy.
Ở đây giao dịch công bằng, thật sự khiến chúng ta không bao giờ phải lo lắng bị cường hào ác bá cướp đoạt nữa rồi. Đúng vậy. Nào. Chính sách bảo đảm quyền lợi dự án mà Trạm đại nhân mới ban hành gần đây giúp chúng ta không chỉ không bị bớt xén tiền công mà còn được tham gia vào quy trình làm cống phẩm. Thật sao? Ta có một phương pháp cải tiến đúng lúc có thể đề xuất lên. Đại nhân, những điều mà ngài tôn sùng có nhiều điểm không phù hợp với đường luật. Đặc biệt là cái gọi là thiết nạn nhân có tội. Ngài lại dám công khai bác bỏ. Pháp luật này nhất định phải lấy con người làm gốc. Nếu không thể để bách tính an cư lạc nghiệp, thì luật pháp đó chẳng qua cũng chỉ là công cụ của kẻ cai trị mà thôi. Chẳng lẽ đại nhân không sợ sau này bị người người đòi đánh sao? Đương nhiên là sợ. Nhưng không thể vì sợ mà lại không làm. Chỉ cần ta làm nhiều hơn một chút, thì thời đại đó biết đâu sẽ đến sớm hơn một chút. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết, Trạm Lý tiếp chỉ. Thần Trạm Lý, cung linh thánh dụ. Thăng Trạm Lý làm đại lý tự Thiếu Khanh. Hàm tòng tứ phẩm thượng, ban cho một tòa phủ đệ tại Vĩnh Hưng phường, Trường An cùng ngàn mẫu ruộng tốt. Lý Hoán hỗ trợ Trạm Lý phá án có công. Nay đặc phong làm huyện thừa, hàm tòng ngũ phẩm hạ. Đa tạ thánh thượng ân điển, đã phong thần làm huyện thừa hàm tòng ngũ phẩm hạ. Lưu Như Yên hỗ trợ Trạm Lý liên tiếp phá kỳ án, cận nữ nhi không thua đống ngươi dâu. Đặc cách thiết lập chức văn thư thất phẩm. Nữ tử nhập triều làm quan, tuy chỉ là văn thư thất phẩm, nhưng cũng đủ khiến văn võ bá quan trong triều phải liếc mắt kiêng nể rồi. Trạm đại nhân tiếp chỉ đi. Đây là chúc mừng bạn đã hoàn thành thử thách tân thủ huyện lệnh Phú Lương. Hẹn gặp lại lần sau. Ta lại xuyên về rồi sao? Ruộng tốt nhà đẹp của ta, hào khí can trường của ta, còn cả Lưu Như Yên thơm tho mềm mại của ta đâu rồi? Mới được khai quật tại huyện Nha Cổ Phú Lương, hòm thư tố tụng thời Đường đã chứng thực được trong sử sách có ghi chép về chế độ pháp trị do một vị sư gia họ Trạm sáng lập. Chỉ là vẫn chưa kịp nói lời tạm biệt. Kiểm tra phòng. Cuối cùng thì anh ấy cũng tỉnh rồi. Mau gọi bác sĩ trưởng. 了忧伤，我和你黑白颠倒，同手同脚，不太协调。我就是想不明白，火星怎么撞地球，而你牵了我的手。